Lo ngại ông Trump, Trung Quốc thần tốc phát triển vũ khí hạt nhân. Tướng hàng đầu của Mỹ nói về khả năng Trung Quốc đánh Đài Loan trong 2 năm tới. Lầu Năm Góc bác bỏ cáo buộc bắt giữ tàu chở dầu của Iran. Tổng thống Putin hé lộ hải quân Nga sẽ có tên lửa siêu vượt âm Zircon vào năm 2022. Tuần trước, một tiểu hành tinh âm thầm viếng thăm trái đất, liệu có nguy hiểm? Dịch Covid-19 ở Trung Quốc lan rộng nhất từ sau đợt Vũ Hán. Sát thủ người mèo nhận án chung thân ở Argentina. Khám phá bí ẩn kỳ này, vương quốc bị lãng quên trong lòng sa mạc Ả Rập Saudi. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FPNC. Trung Quốc đang mở rộng kho vũ khí hạt nhân với tốc độ nhanh hơn nhiều so với dự đoán, rút ngắn khoảng cách với Mỹ, theo Lầu Năm Góc đưa ra báo cáo từ vào thứ Tư, 3 tháng 11. Trung Quốc có thể sở hữu tới 700 đầu đạn hạt nhân vào 2027 và đạt mốc 1.000 đầu đạn đến năm 2030. Con số này cao hơn gấp 2,5 lần dự báo của Lầu Năm Góc cách đây một năm. Báo cáo của Mỹ cho biết, Trung Quốc đang đầu tư mở rộng các nền tảng phóng tên lửa trên bộ, trên không, trên biển, cũng như xây dựng cơ sở hạ tầng cần thiết để nâng cao khả năng hạt nhân. Đánh giá nói trên nằm trong báo cáo thường niên của Bộ Quốc phòng Mỹ về tốc độ phát triển quân sự của Trung Quốc gửi lên Quốc hội. Theo báo cáo, Trung Quốc hiện giờ không theo đuổi khả năng tấn công vũ khí hạt nhân vào kẻ thù, chẳng hạn như Mỹ. Thay vào đó, vẫn muốn duy trì sự răn đe hạt nhân, rằng Bắc Kinh đủ sức đáp trả nếu bị tấn công trước. Tuy nhiên, việc Bắc Kinh tăng tốc chóng mặt về kho vũ khí là mối đe dọa đối với chúng ta, theo một quan chức quốc phòng Mỹ khẳng định. Điều đó khiến Mỹ đặt câu hỏi, liệu Trung Quốc có phải đã thay đổi chiến lược của họ hay không? Và Washington cần gây sức ép buộc Bắc Kinh tỏ ra minh bạch hơn. Lầu Năm Góc khẳng định Trung Quốc là mối đe dọa an ninh chính yếu trong tương lai, khi chính quyền của ông Tập Cận Bình đã tuyên bố sẽ xây dựng quân đội trở thành lực lượng đẳng cấp quốc tế vào năm 2049. Đáng chú ý, Trung Quốc càng tăng tốc phát triển hạt nhân vào nửa sau năm 2020 vì lo sợ Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ tạo ra bất ngờ vào tháng 10 phục vụ mục đích tranh cử, bao gồm khả năng kích động căng thẳng và tấn công phủ đầu Bắc Kinh. Thời điểm đó, Trung Quốc không chỉ ráo riết bổ sung kho hạt nhân của mình mà còn tăng cường tập trận hoành tráng sẵn sàng điều động binh sĩ chiến đấu. Trung Quốc ít khả năng sẽ tấn công quân sự Đài Loan trong vòng 2 năm tới, mặc dù họ đã đủ tiềm lực để làm điều đó. Theo tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, nhận định vào thứ Tư 3 tháng 11. Ông cho rằng, dựa trên phân tích của tôi về Trung Quốc, tôi không nghĩ họ sẽ tấn công trong tương lai gần, chẳng hạn như trong 12 hay 24 tháng tới. Dù vậy, Trung Quốc không hề định che giấu việc phát triển sức mạnh quân sự để có nhiều sự lựa chọn củng cố sự lãnh đạo ở một thời điểm nào đó. Nhưng trong tương lai gần, tôi nghĩ Trung Quốc không tấn công Đài Loan. Tuy nhiên, mọi thứ đều có thể xảy ra. Trung Quốc đại lục vào hôm thứ Tư 3 tháng 11 ghi nhận thêm 87 ca nhiễm cộng đồng, bao gồm 45 ca ở Hắc Long Giang, 23 ca ở Hà Bắc, 4 ca ở khu tự trị Hồi Ninh Hạ, v.v. Ngày trước đó, Trung Quốc đã ghi nhận thêm 93 ca, mức tăng cao nhất kể từ 9 tháng 8. Trong đó, Bắc Kinh báo cáo 9 ca nhiễm mới, mức tăng lớn nhất trong một ngày ở thủ đô Trung Quốc năm nay. Dịch ở Bắc Kinh chủ yếu lây lan trong các gia đình và nhóm tụ tập để chơi cờ, đánh bài. Từ ngày 17 tháng 10 đến nay, Trung Quốc ghi nhận hơn 700 ca nhiễm ở 19 trên tổng số 31 tỉnh thành. Đây được coi là đợt bùng phát lan rộng nhất ở Trung Quốc sau Vũ Hán cuối năm 2019, khi Covid-19 lây lan ở toàn bộ 31 tỉnh thành. Chuỗi tái bùng phát dịch bắt đầu khi một cặp đôi từ Thượng Hải di chuyển ở miền Bắc Trung Quốc và xét nghiệm dương tính, trở thành 2 F0 đầu tiên trong làn sóng dịch mới. Trung bình 7 ngày qua, số ca nhiễm có chiều hướng gia tăng, cho thấy tình hình có vẻ tồi tệ hơn. Nhiều địa phương đã phong tỏa cục bộ hoặc hạn chế ra vào để ngăn chặn virus tiếp tục lây lan. Trung Quốc tiêm hàng tỷ liều vaccine nhưng vẫn kiên định với chiến lược dập dịch Zero Covid. Dù vậy, nỗ lực này bị thử thách cam go do sự tai quái của biến chủng Delta. Theo Reuters, người dân Bắc Kinh hôm 3 tháng 11 cho biết họ tự tin nguồn cung cấp thực phẩm sẽ không bị thiếu hụt, bất chấp chính phủ gần đây khuyến khích tích trữ nhu yếu phẩm phòng trường hợp khẩn cấp.
Bộ Thương mại Trung Quốc hôm 1 tháng 11 ra thông báo kêu gọi chính quyền địa phương đảm bảo nguồn cung thực phẩm và bình ổn giá trong những tháng mùa đông do giá rau củ đã tăng mạnh vì thiên tai và đợt bùng phát Covid-19. Bộ cũng khuyến khích các hộ dân tích trữ đủ nhu cầu hàng ngày, phòng trường hợp khẩn cấp. Điều đó khiến cho nhiều người đổ xô đến siêu thị mua thêm gạo và dầu ăn. Ngược lại, nhiều người vẫn rất bình tĩnh, họ không muốn mua dự trữ quá nhiều vì một số thực phẩm nhanh bị hỏng. Đài truyền hình nhà nước CCTV hôm 2 tháng 11 cũng nói một số người dân phản ứng thái quá với lời kêu gọi của Bộ Thương mại. Chuyên gia nông nghiệp Ma Weifeng tin rằng đại dịch và một số yếu tố khác gây gián đoạn nguồn cung và lý do cho lời kêu gọi tích trữ của Bộ Thương mại. Ông Ma nói, đó là một thông báo bình thường chuẩn bị cho mùa đông lạnh giá khắc nghiệt. Thế nhưng, vì lúc căng thẳng ở eo biển Đài Loan thu hút sự chú ý trên toàn cầu, một số người Trung Quốc tin rằng chính phủ đang chuẩn bị cho người dân trước khi khơi mào chiến tranh ở eo biển. Chính phủ Trung Quốc sau đó đã có nhiều nỗ lực dập tắt tin đồn này. Nga sắp hoàn thành thử nghiệm tên lửa hành trình siêu vượt âm Zircon và dự kiến biên chế cho Hải quân từ năm 2022, theo Tổng thống Vladimir Putin cho biết hôm thứ Tư 3 tháng 11. Động thái này thể hiện quyết tâm của Nga nhằm dẫn trước Mỹ và mọi nước khác về triển khai vũ khí tầm xa thế hệ tiếp theo, khó phát hiện và khó bị đánh chặn hơn. Nga hồi tháng trước thông báo lần đầu tiên thử nghiệm thành công phóng tên lửa Zircon từ tàu ngầm. Hiện giờ, điều rất quan trọng là phải phát triển và triển khai các công nghệ cần thiết để tạo ra hệ thống vũ khí siêu vượt âm mới, hệ thống robot và laser năng lượng cao nhằm chống lại hiệu quả của các mối đe dọa quân sự và thắt chặt an ninh quốc gia, trích lời tuyên bố của ông Putin. Tổng thống khẳng định trong vụ thử tên lửa của Nga đã đánh trúng các mục tiêu cả trên đất liền và trên biển khi được phóng từ tàu mặt nước hoặc tàu ngầm. Một vài chuyên gia phương Tây đã đặt câu hỏi về sự ưu việt của vũ khí Nga thế hệ mới. Nếu đúng như lời của Moscow khẳng định, họ đã nắm giữ loại vũ khí rất đáng sợ vì nó có tốc độ cực nhanh, di chuyển linh hoạt, rất khó để theo dõi và đánh chặn. Tên lửa siêu vượt âm có thể di chuyển hơn gấp 5 lần tốc độ âm thanh, vào khoảng 6.200 km mỗi giờ. Nó chậm hơn so với tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, nhưng hình dáng của phương tiện lướt siêu vượt âm cho phép điều chỉnh chuyển động để tránh xa lưới phòng thủ của đối phương và nhắm trúng vào mục tiêu. Một tiểu hành tinh có kích thước bằng tủ lạnh đã xẹt ngang trái đất vào tuần trước. Đáng nói là các nhà thiên văn học không hề biết về sự tồn tại của nó cho đến vài giờ sau cú di chuyển hiểm hóc. Nhìn từ góc độ vũ trụ, tiểu hành tinh đã áp sát trái đất. Quỹ đạo di chuyển của nó vào ngày 24 tháng 10 chỉ cách Nam Cực khoảng 3.000 km và gần hơn so với cả một số vệ tinh của con người. Đây cũng là thiên thạch thứ ba đã áp sát hành tinh của chúng ta nhưng không va chạm. Tiểu hành tinh nói trên được gọi là UA1. Nó không được phát hiện vì tiến về phía ban ngày của trái đất theo hướng mặt trời. Vì vậy, vị khách không mời này đã áp sát hành tinh của chúng ta với dáng vẻ khá nhỏ và mờ nhạt. Chỉ 4 giờ sau, cú viếng thăm bất ngờ, các nhà thiên văn học mới giật mình phát hiện ra thiên thạch. Với đường kính chỉ khoảng 2 mét, tiểu hành tinh UA1 quá nhỏ để gây ra nguy hiểm. Ngay cả khi rơi về phía trái đất, nó cũng sẽ bị thiêu đốt trong khí quyển và hầu như chỉ còn lại tro bụi và một số mảnh vỡ có thể hạ cánh trên mặt đất. Trước cáo buộc của Tehran rằng Hải quân Mỹ đã cố gắng bắt giữ một tàu chở dầu của Iran vào hôm 4 tháng 11, Lầu Năm Góc đã lên tiếng bác bỏ. Trong một cuộc họp báo, phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby khẳng định tuyên bố của các quan chức Iran là hoàn toàn sai sự thật. Vào ngày 24 tháng 10, Hải quân Hoa Kỳ đã phát hiện lực lượng phía Iran kiểm tra và bắt giữ trái phép một tàu buôn trong vùng biển quốc tế ở vịnh Oman. Đây có thể là nguồn cơn của lời bịa đặt vừa qua của Iran, ông Kirby giải thích thêm. Phát ngôn viên khẳng định rằng Washington chỉ theo dõi vụ việc và các lực lượng Mỹ đã hành động phù hợp với luật pháp quốc tế trong sự vụ trên. Căng thẳng giữa Mỹ và Iran leo thang trong nhiều tháng khi Tehran liên tục lên án sự hiện diện quân sự của Washington ở vùng vịnh, nhấn mạnh rằng các lực lượng của Iran đã tăng cường tuần tra trong khu vực để đảm bảo các tàu nước này được qua lại an toàn. Các chiến binh Taliban tăng cường kiểm soát ở bệnh viện quân y lớn nhất thủ đô Kabul từ ngày 3 tháng 11, một ngày sau vụ nổ kép kinh hoàng khiến ít nhất 25 người thiệt mạng và hơn 50 người bị thương. Hàng rào bệnh viện và các chốt chặn vẫn còn dấu vết thiệt hại nặng nề. Vụ nổ xảy ra ở lối vào, sau đó nhóm hung thủ đã bị triệt hạ trong khoảng 15 phút. Lực lượng an ninh Taliban được cho là đã lên trực thăng khẩn cấp đến hiện trường và ngăn cản không cho nhóm sát thủ tiến vào bên trong bệnh viện. Có thông tin một chỉ huy của Taliban cũng thiệt mạng trong vụ va chạm. Sự việc gieo rắc nỗi khiếp sợ khắp Afghanistan vì các vụ tấn công cực đoan diễn ra thường xuyên sau khi Taliban giành quyền kiểm soát đất nước vào tháng 8.
Bị cáo Nicholas Gilbert, quốc tịch Israel, biệt danh là người mèo, đã bị tuyên phạm tội sát hại mẹ và dì ruột của mình, nhận án tù chung thân ở Argentina. Bị cáo định cư ở quốc gia Nam Mỹ từ năm 2009, đã xuống tay với hai người thân thích khi họ từ Israel đến thăm vào tháng 1 năm 2019. Trong phiên tòa hôm 26 tháng 10, tòa án đã tức giận khi bị cáo 26 tuổi liên tục dạ tiếng mèo kêu và hỏi liệu có thể mang mèo ở trại tâm thần đến phiên tòa hay không. Truyền thông sau đó đã gán cho ông ta biệt danh người mèo. Bồi thẩm đoàn gồm 12 người đã nhất trí tuyên bị cáo có tội. Y từng là cựu quân nhân và là kỹ sư điện tử. Ít nhất 22 người thiệt mạng và 8 người khác bị thương sau khi một đoàn xe khách lao xuống khe vực ở Kashmir thuộc khu vực của Pakistan vào ngày 3 tháng 11. Một số nạn nhân tử vong có một lãnh đạo tôn giáo địa phương và một binh sĩ lục quân Pakistan. Sĩ quan cảnh sát cho biết xe khách đang di chuyển đến thành phố Rawalpindi thì gặp tai nạn thảm khốc. Tai nạn giao thông thường xuyên xảy ra ở vùng núi Kashmir của Pakistan. Nguyên nhân chủ yếu là do lái xe bất cẩn, liều lĩnh trên tuyến đường hiểm trở và chở quá tải số hành khách. Đến hiện tại, vụ lở đất ở thị trấn Manlama của Colombia đã ghi nhận 14 người tử vong, thêm 6 người khác mất tích từ ngày 3 tháng 11. Các gia đình vẫn nuôi hy vọng và cầu mong đội cứu hộ sẽ lập được kỳ tích. Người mẹ Chavez đang có mặt tại hiện trường khắc khoải tìm kiếm con gái 20 tuổi của mình. Trong khi đó, anh Galaza, nam thanh niên đi di cư từ Venezuela, đã may mắn thoát khỏi vụ lở đất với một số thương tích nhẹ. Anh cho biết, tôi cảm ơn Thượng Đế vì có thêm một cơ hội nữa để sống. Tôi cảm thấy như được tái sinh. Được biết, có 9 người bị thương do vụ lở đất, trong đó có 7 người đã xuất viện. 223 nhân viên cứu hộ đang nỗ lực cứu nạn, bao gồm binh sĩ, lính cứu hỏa và cảnh sát quốc gia. Vụ lở đất khiến cho nhiều ngôi nhà bị hủy hoại với nguyên nhân là do mưa lớn kéo dài. Hôm 3 tháng 11, chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ 17 người vì hành hung trùm kín đầu một quân nhân thuộc Hải quân Hoa Kỳ. Nhóm người này phản đối chính sách của Mỹ ở Trung Đông. Nhóm thực hiện hành vi nói trên là Đoàn Thanh niên Thổ Nhĩ Kỳ TGP. Họ đã chia sẻ hình ảnh vụ việc lên Twitter. Tại cuộc biểu tình, nhiều người hô vang khẩu hiệu chống lại Washington. Văn phòng thống đốc Istanbul cho biết trong một tuyên bố, 17 nghi phạm bị bắt giữ đã có hành vi cố gắng đội mũ trùm kín đầu một quân nhân Mỹ, người vừa đến thành phố Istanbul trong khuôn khổ chuyến cập cảng hữu nghị của Hải quân Hoa Kỳ. Được biết, TGP đã thực hiện một hành động tương tự vào năm 2014 bằng cách đội mũ trùm kín đầu lên các binh sĩ Mỹ trở về sau cuộc tập trận chung ở khu vực Biển Đen. Ông Apu Kisto, người đứng đầu cộng đồng dân tộc ít người sống ở làng Macuan, sâu trong rừng nhiệt đới Amazon rậm rạp ở phía bắc Peru, cho biết khi các nhân viên y tế đến ngôi làng tiêm vaccine cho người dân hồi tháng 10, ông mới biết đến sự tồn tại của đại dịch toàn cầu COVID-19. Đây là lần đầu tiên chúng tôi nghe nói về một loại virus có tên là COVID-19. Cảm ơn bạn về thông tin này, ông Kisto chia sẻ với phóng viên Reuters thông qua một người phiên dịch. Do không thể di chuyển bằng ô tô, các nhân viên y tế của chính phủ đã đi thuyền 3 ngày dọc theo các con sông để đến cộng đồng bản địa ông Cristo. Họ bảo quản 800 liều vaccine Sinopharm của Trung Quốc trong thùng đá để chích cho người dân vào tháng 11. Dự kiến, một nhóm khác sẽ quay lại để tiêm liều thứ hai. Người dân bản địa trú ngụ trong những ngôi nhà sàn bằng gỗ, sống bằng nghề săn bắn và đánh cá. Họ không có điện để sinh hoạt do không có sự kết nối với thế giới bên ngoài và ngôn ngữ địa phương đã phát triển trong nhiều thế kỷ nên khu vực này hầu như bị cô lập. Ông Loïc Fontaine, một ngư dân người Pháp đang hoàn tất thỏa thuận bán con tàu của mình vì không còn mặn mà với nghề nữa. Nguyên nhân là hậu Brexit, ông cũng như nhiều đồng nghiệp không còn quyền khai thác cá ở vùng biển nước Anh, ngư trường đánh bắt cá truyền thống của ông từ trước đến nay. Ông Fontaine cho biết lợi nhuận của ông trong năm nay đã giảm tới 60% so với năm trước và ông không thể tiếp tục bám trụ với nghề khi không có giấy phép khai thác ngư trường phong phú ở Anh. Ngư dân Ganter de la Sarthe chia sẻ, tôi hy vọng giới chức sẽ tìm ra thỏa thuận cho hai nước. Đây là kế sinh nhai của chúng tôi. Chúng tôi cần giải pháp thỏa đáng. Căng thẳng giữa hai nước Anh-Pháp leo thang vào tuần trước sau khi một chiếc thuyền của Anh bị giữ tại cảng Le Havre của Pháp. Paris còn tiến hành tăng cường kiểm tra các xe chở hàng từ London và tàu cá của Anh sẽ bị cấm nhập cảng Pháp từ đêm ngày 1 tháng 11. Anh bị Pháp cáo buộc không tôn trọng thỏa thuận hậu Brexit về quyền tiếp cận ngư trường. Hai bên đã tranh chấp về giấy phép đánh bắt cá trong thời gian dài. Trong một khám phá bí ẩn hôm nay, hãy cùng tìm hiểu về một vương quốc bị lãng quên. Cụ thể, giữa lòng sa mạc khô cằn và dãy núi Al-Ula ở Tây Bắc Ả Rập Saudi, các nhà khảo cổ đang nỗ lực khai quật tàn tích của các vương quốc Dadan và Liyan cổ đại.
Theo Reuters, một nhóm chuyên gia khảo cổ người Pháp và Ả Rập Saudi hiện đang tập trung khai quật 5 địa điểm lân cận quanh khu vực Al-Ula, được cho là có liên quan đến nền văn minh Dadan và Liyan. Đây là các cường quốc quan trọng nổi lên vào năm 2000 năm trước ở khu vực. Trong khi Dadan được nhắc đến trong Kinh Cựu Ước, thì Liyan được xem là một trong các vương quốc lớn nhất thời điểm đó. Theo Ủy ban Hoàng gia Dự án, đây là vương quốc trải dài từ Medina, phía nam Ả Rập Saudi, đến Aqaba, phía bắc Jordan ngày nay. Tồn tại từ 900 đến 100 năm trước công nguyên, các vương quốc trên đều có vai trò kiểm soát nhiều tuyến đường thương mại quan trọng. Tuy nhiên, lại có rất ít thông tin về các vương triều cổ này. Nhóm nghiên cứu hy vọng sẽ khám phá thêm nhiều manh mối về các nghi lễ văn hóa, thờ cúng, cũng như đời sống kinh tế, xã hội của họ ở thời kỳ đó. Jérôme Romer, nhà nghiên cứu thuộc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học Quốc gia Pháp cho biết, các cuộc khai quật trước đây chỉ giới hạn trong một khu vực chính nên không quá hiệu quả. Chúng tôi cần có cái nhìn toàn diện hơn để biết chính xác về niên đại của các địa điểm, bố cục, văn hóa và nền kinh tế của các vương quốc cổ. Dự án lần này rất có thể sẽ chứa đáp án mà chúng tôi tìm kiếm bấy lâu nay, ông Romer nói thêm. Với những nỗ lực xoay chuyển nền kinh tế, Thái tử Mohammed bin Salman đang khiến Al-Ula dần trở thành địa điểm du lịch nổi bật trên thế giới. Bên cạnh đó, các công trình khảo cổ tại Al-Ula cũng phần nào giúp bảo tồn di sản thời kỳ tiền Hồi giáo của quốc gia Trung Đông nhằm thu hút thêm khách du lịch không theo đạo Hồi và củng cố bản sắc dân tộc. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.